Phần 1. Khi phòng ngự không còn là phản ứng, mà trở thành vũ khí hủy diệt. 47 cú sút trúng đích, 14,3 bàn thắng kỳ vọng XG, hàng công được xem là mạnh nhất World Cup 2026. Thế nhưng trước Tây Ban Nha, tất cả gần như biến mất. Đó không phải một tai nạn. Đó là kết quả của một kế hoạch chiến thuật được chuẩn bị gần như hoàn hảo. Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng trở lại với Skyview Football. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ không chỉ phân tích thất bại của đội tuyển Pháp. Chúng ta sẽ bóc tách cách Tây Ban Nha đánh bại một trong những hàng công đáng sợ nhất thế giới mà không cần kiểm soát trận đấu theo cách truyền thống. Điều mà rất ít người nhắc tới chính là giá trị của lối chơi không bóng. Trước khi trận bán kết diễn ra tại Dallas, gần như mọi dự đoán đều hướng về đội tuyển Pháp. Les Bleus bước vào trận đấu với chuỗi màn trình diễn thuyết phục. Họ sở hữu hàng công giàu tốc độ, khả năng tạo cơ hội tốt nhất giải đấu, chỉ số X cao nhất, số cú sút trúng đích nhiều nhất, và một dàn ngôi sao có thể định đoạt trận đấu chỉ bằng một khoảnh khắc. Nhìn trên giấy tờ, rất khó tìm ra một điểm yếu rõ ràng trong hệ thống của Didier Deschamps. Ở chiều ngược lại, Tây Ban Nha lại không gây ấn tượng bằng những cơn mưa bàn thắng. Điều khiến họ khác biệt nằm ở cách phòng ngự. Đó không phải kiểu phòng ngự lùi sâu, cũng không phải lối chơi tử thủ. La Rosa chủ động kiểm soát không gian ngay từ khi đối phương bắt đầu triển khai bóng. Họ khiến mọi đường truyền trở nên khó khăn hơn. Mọi pha xử lý đều bị rút ngắn thời gian, mọi khoảng trống đều bị thu hẹp. Đó là thứ bóng đá hiện đại gọi là kiểm soát không gian, chứ không chỉ kiểm soát trái bóng, khối đội hình. Đây chính là nghịch lý lớn nhất của trận bán kết. Pháp bước vào trận với hàng công được đánh giá mạnh nhất giải. Tây Ban Nha bước vào trận với hàng thủ hiệu quả nhất giải. Một bên sở hữu những cầu thủ tấn công có khả năng tạo đột biến. Một bên sở hữu hệ thống khiến đối thủ không thể tạo ra đột biến. Cuộc đối đầu ấy không chỉ là màn so tài giữa các ngôi sao. Đó là cuộc đấu giữa hai triết lý bóng đá hiện đại. Điều đáng chú ý là Tây Ban Nha không thay đổi bản sắc vì đối thủ mạnh. Họ vẫn duy trì cự ly đội hình rất ngắn, vẫn tổ chức pressing theo khu vực, vẫn chủ động khóa các hành lang chuyền bóng vào trung lộ. Nhưng thay vì dâng cao liên tục, họ lựa chọn đúng thời điểm để tăng áp lực. Đó là sự khác biệt giữa pressing theo bản năng và pressing theo kế hoạch. Pressing. Nếu quan sát bản đồ di chuyển của trận đấu, có thể thấy khoảng cách giữa tuyến tiền vệ và hàng thủ Tây Ban Nha luôn được duy trì rất chặt. Rodri đóng vai trò chiếc mỏ neo trước hai trung vệ. Fabián Ruiz liên tục dịch chuyển để bịt kín khoảng trống ở hai hành lang trong. Hai cầu thủ chạy cánh cũng lùi về đúng thời điểm, tạo nên một lớp phòng ngự thứ hai ngay từ khu vực giữa sân. Đó là cấu trúc khiến Pháp gần như không thể đưa bóng vào vùng nguy hiểm. Theo góc nhìn phân tích không gian, đây là một dạng GIS mapping của chiến thuật, nơi từng cầu thủ di chuyển như những điểm dữ liệu để khóa toàn bộ tuyến chuyển. Điều đáng sợ hơn là Tây Ban Nha không cần phải phạm lỗi nhiều. Họ không lao vào những pha tranh chấp thiếu kiểm soát. Thay vào đó, họ ép cầu thủ Pháp chuyển sang hướng mình mong muốn. Khi trái bóng đi vào khu vực đã được chuẩn bị sẵn, cả khối đội hình đồng loạt khép lại. Không gian biến mất. Thời gian xử lý biến mất. Và những cầu thủ vốn quen chơi trong điều kiện thuận lợi bỗng trở nên lúng túng. Đó chính là sức mạnh của phòng ngự không bóng. Rất nhiều người vẫn cho rằng phòng ngự chỉ bắt đầu khi đối phương đưa bóng đến sát vòng cấm. Nhưng trận bán kết này chứng minh điều ngược lại. Tây Ban Nha đã phòng ngự ngay từ đường chuyền đầu tiên. Họ kiểm soát hướng triển khai, kiểm soát tốc độ luân chuyển bóng, kiểm soát vị trí nhận bóng của các ngôi sao Pháp. Khi Mbappé hay Dembélé có bóng, họ luôn ở trong tư thế bất lợi. Không có khoảng trống để tăng tốc, không có đồng đội ở vị trí thuận lợi. Không có điều kiện để tạo ra những pha phối hợp quen thuộc. Đó là lý do hàng công từng ghi rất nhiều bàn thắng tại World Cup 2026 bỗng trở nên mờ nhạt. Không phải vì các cá nhân sa sút, mà vì cả hệ thống đã bị bẻ gãy từ gốc. Những đường kết nối giữa các tuyến không còn. Khoảng cách giữa các cầu thủ ngày càng xa. Mỗi ngôi sao phải tự giải quyết tình huống bằng kỹ thuật cá nhân. Và đó chính là điều Tây Ban Nha mong muốn. Theo quan điểm của Skyview Football, đây không chỉ là một chiến thắng. Đây là lời khẳng định rằng bóng đá hiện đại đang bước sang một giai đoạn mới. Một đội bóng có thể không sở hữu nhiều siêu sao nhất, nhưng nếu kiểm soát được không gian, kiểm soát được nhịp độ,
và kiểm soát được cấu trúc trận đấu, họ hoàn toàn có thể vô hiệu hóa bất kỳ hàng công nào. Đó là nền tảng đã đưa Tây Ban Nha vào trận chung kết World Cup 2026. Nhưng câu hỏi lớn nhất vẫn còn ở phía trước. Tây Ban Nha đã làm gì để khiến Mbappé, Dembélé và Olise gần như biến mất? Vì sao những chỉ số tấn công tốt nhất giải đấu lại không còn giá trị khi bước vào bán kết? Và đâu là vai trò quyết định của Rodri cùng Fabian Ruiz trong việc bẻ gãy toàn bộ hệ thống triển khai bóng của đội tuyển Pháp? Chúng ta sẽ cùng phân tích chi tiết trong phần tiếp theo của Skyview Football. Phần 2. Tây Ban Nha đã khóa chặt Mbappé như thế nào? Điều đầu tiên cần khẳng định là đội tuyển Pháp không thi đấu tệ vì thiếu quyết tâm. Họ thất bại vì gần như không thể triển khai lối chơi quen thuộc. Đó là sự khác biệt rất lớn, một đội bóng có thể mất phong độ, nhưng cũng có thể bị đối phương buộc phải đánh mất bản sắc. Và tại Dallas, điều thứ hai đã xảy ra. Suốt hành trình trước bán kết, Pháp luôn tạo ra cảm giác họ có thể ghi bàn vào bất cứ thời điểm nào. Chỉ cần một đường chuyền của Olise, một pha bứt tốc của Mbappé, hay một tình huống dê bóng của Dembélé. Thế trận lập tức thay đổi. Nhưng trước Tây Ban Nha, những pha bóng ấy gần như biến mất, không phải vì các ngôi sao Pháp không còn tốc độ, mà bởi họ không còn khoảng trống để tăng tốc, chuyển trạng thái. Hãy quan sát cách Tây Ban Nha phòng ngự. Họ không tập trung vào quả bóng, họ tập trung vào vị trí nhận bóng tiếp theo. Ngay khi một cầu thủ Pháp chuẩn bị chuyền, 2 hoặc 3 cầu thủ Tây Ban Nha đã đồng thời di chuyển để khóa các phương án phía trước. Đường chuyền vẫn được thực hiện, nhưng người nhận bóng luôn ở trong tư thế quay lưng về phía khung thành. Và đó chính là điều mà Luis de la Fuente mong muốn. Một chi tiết rất đáng chú ý là Mbappé hiếm khi được nhận bóng trong tư thế đối mặt hậu vệ. Mỗi lần anh lùi xuống nhận bóng, lập tức có ít nhất 2 cầu thủ Tây Ban Nha thu hẹp khoảng cách. Một người gây áp lực trực tiếp, người còn lại khóa hướng xoay người. Nếu Mbappé vượt qua cầu thủ đầu tiên, anh sẽ ngay lập tức đối mặt với lớp phòng ngự thứ hai. Đó là phòng ngự theo tầng, không phải phòng ngự cá nhân, pressing. Cũng vì vậy, tốc độ không còn là lợi thế, một cầu thủ có thể chạy rất nhanh, nhưng nếu phải tăng tốc trong phạm vi chỉ vài mét, mọi ưu thế gần như bị triệt tiêu. Đó là lý do Mbappé thường xuyên phải chuyền ngược, hoặc đưa bóng sang biên. Những tình huống vốn không tạo ra nhiều nguy hiểm. Nếu Mbappé bị cô lập ở cánh trái, thì Michael Olise cũng trải qua một trận đấu đầy khó khăn. Tiền vệ sáng tạo của Pháp vốn là cầu nối quan trọng giữa tuyến giữa và hàng công. Nhưng trước hàng tiền vệ Tây Ban Nha, anh gần như không có thời gian để quan sát. Mỗi lần nhận bóng, Rodri hoặc Fabian Ruiz đều lập tức áp sát. Không quyết liệt bằng những cú xoạc bóng, nhưng đủ gần để buộc Olise phải xử lý nhanh hơn bình thường. Đó là áp lực vô hình và cũng là thứ khiến một cầu thủ sáng tạo đánh mất sự chính xác. Thống kê sau trận phản ánh rất rõ điều đó. Olise để mất bóng nhiều hơn bất kỳ trận đấu nào trước đó tại World Cup. Con số ấy không đơn thuần nói về sai lầm cá nhân. Nó cho thấy Tây Ban Nha đã cắt đứt hoàn toàn nhịp chơi của cầu thủ sáng tạo nhất bên phía Pháp. Một khi bộ não không còn hoạt động, cả hệ thống tấn công cũng mất phương hướng. Ở phía đối diện, Ousmane Dembélé cũng không tạo ra khác biệt. Những pha đi bóng từng khiến các hàng thủ châu Âu chao đảo liên tục bị chặn từ rất sớm. Tây Ban Nha gần như không để Dembélé đối mặt 1-1. Họ luôn tạo ra tình huống 2-1, hoặc ép anh phải dẫn bóng vào khu vực đông người. Đó là nghệ thuật điều hướng đối phương, không cướp bóng bằng sức mạnh, mà khiến đối thủ tự đưa mình vào chiếc bẫy đã được chuẩn bị từ trước. Điểm mấu chốt nằm ở khu vực giữa sân. Rodri và Fabian Ruiz không chỉ chơi hay, họ kiểm soát toàn bộ nhịp độ trận đấu. Rodri liên tục đọc trước hướng chuyền bóng, Fabian Ruiz bao phủ khoảng không rất rộng. Hai tiền vệ này gần như xóa bỏ khoảng trống giữa các tuyến. Đó là lý do các tiền đạo Pháp rất hiếm khi nhận được bóng trong điều kiện thuận lợi. Theo góc nhìn chiến thuật, đây là màn trình diễn mẫu mực về khả năng kiểm soát zone 14. Một yếu tố khác rất đáng chú ý là khả năng thắng tranh chấp của Tây Ban Nha. Thông thường, người ta nghĩ La Roja là đội bóng thiên về kỹ thuật, nhưng tại Dallas, họ lại vượt trội ở những pha đối đầu tay đôi. Họ thắng phần lớn các pha tranh chấp mặt đất, chiếm ưu thế trong những tình huống bóng hai, và đặc biệt thành công ở các pha thu hồi bóng ngay sau khi mất bóng. Điều đó cho thấy nền tảng thể lực và sự chuẩn bị chiến thuật của họ đạt đến mức rất cao.
Ngay cả khi không kiểm soát bóng quá nhiều, Tây Ban Nha vẫn kiểm soát trận đấu. Đó là điểm khác biệt giữa tỷ lệ cầm bóng và quyền kiểm soát thực sự. Bạn có thể cầm bóng nhiều, nhưng nếu không thể đưa bóng đến khu vực nguy hiểm, tỷ lệ kiểm soát ấy gần như không còn ý nghĩa. Trong khi đó, Tây Ban Nha chỉ cần vài đường chuyền chính xác cũng đủ đưa trận đấu trở về đúng nhịp độ mà họ mong muốn. Đó là kiểm soát bằng cấu trúc, build up. Theo phân tích của Skyview Football, bước ngoặt lớn nhất của trận đấu không phải quả phạt đền mở tỷ số. Bước ngoặt xuất hiện ngay từ 20 phút đầu tiên, khi Pháp nhận ra họ không thể triển khai bóng như những trận đấu trước. Kể từ khoảnh khắc ấy, sự tự tin bắt đầu giảm xuống. Các đường chuyền trở nên an toàn hơn, ít đột phá hơn, ít mạo hiểm hơn. Và khi một đội bóng đánh mất niềm tin vào chính lối chơi của mình, họ cũng dần đánh mất quyền kiểm soát trận đấu. Nhưng điều khiến Tây Ban Nha trở thành ứng viên vô địch không chỉ là khả năng phòng ngự. Điều đáng sợ hơn nằm ở cách họ chuyển từ phòng ngự sang tấn công chỉ trong vài giây. Làm thế nào Rodri và Fabian Ruiz biến những pha cướp bóng thành cơ hội ghi bàn? Vì sao Lamine Yamal và Mikel Oyarzabal luôn xuất hiện đúng thời điểm để kết liễu đối thủ? Và đâu là yếu tố chiến thuật đã giúp Tây Ban Nha áp đảo hoàn toàn Pháp trong trận bán kết? Đó sẽ là nội dung của phần tiếp theo trên Skyview Football. Phần 3. Khi Tây Ban Nha kiểm soát chiến đấu mà không cần cầm bóng nhiều. Có một quan niệm đã tồn tại suốt nhiều năm về bóng đá Tây Ban Nha. Muốn chiến thắng, họ phải kiểm soát bóng vượt trội. Muốn áp đặt thế trận, họ phải liên tục chuyền bóng. Muốn tạo khác biệt, họ phải giữ bóng nhiều hơn đối thủ. Nhưng trận bán kết World Cup 2026 đã chứng minh điều hoàn toàn ngược lại. Tây Ban Nha không thắng vì họ cầm bóng nhiều hơn. Họ thắng vì họ kiểm soát được mọi thời điểm quan trọng nhất của trận đấu. Đó mới là đẳng cấp của một đội bóng lớn. Ngay sau khi đoạt lại quyền kiểm soát bóng, La Roja không hề vội vàng. Họ không triển khai phản công bằng những đường chuyền dài thiếu kiểm soát. Thay vào đó, Rodri luôn là điểm nhận bóng đầu tiên. Tiền vệ của Manchester City gần như đóng vai trò trung tâm điều phối. Anh quan sát, điều chỉnh nhịp độ, kéo giãn đội hình đối phương, rồi mới quyết định hướng triển khai tiếp theo. Đó là biểu hiện rõ nhất của một hệ thống build-up hiện đại. Bên cạnh Rodri, Fabian Ruiz đã có một trong những trận đấu hay nhất của mình tại World Cup. Không chỉ xuất hiện ở khu vực giữa sân, anh liên tục dịch chuyển sang hai hành lang trong. Có thời điểm lùi sâu hỗ trợ trung vệ, có thời điểm băng lên sát vòng cấm. Chính những chuyển động không bóng ấy khiến hàng tiền vệ Pháp luôn rơi vào trạng thái bị động. Họ không biết nên theo người hay giữ vị trí. Và chỉ cần chần chừ một giây, khoảng trống đã xuất hiện. Điều đáng nói là Tây Ban Nha không tìm kiếm những pha tấn công kéo dài. Họ ưu tiên chất lượng hơn số lượng. Mỗi lần đưa bóng vượt qua tuyến pressing đầu tiên của Pháp, khoảng cách giữa các cầu thủ áo xanh lập tức được mở rộng. Những tam giác phối hợp xuất hiện liên tục. Các đường chuyền ngắn được thực hiện với tốc độ rất cao, chỉ 3 hoặc 4 nhịp chạm bóng. Bóng đã tiến sát khu vực cấm địa. Đó là sự chính xác gần như tuyệt đối trong quá trình luân chuyển bóng. Một trong những tình huống tiêu biểu nhất diễn ra trước quả phạt đền mở tỷ số. Nhiều người chỉ nhớ đến pha xử lý cuối cùng. Nhưng nếu quan sát toàn bộ quá trình, sẽ thấy Tây Ban Nha đã giành lại bóng ngay từ phần sân đối phương sau một pha gây áp lực có tổ chức. Lamine Yamal là người khởi đầu, không phải bằng một pha tắc bóng, mà bằng cách ép hậu vệ Pháp chuyền vào đúng khu vực mà Tây Ban Nha đã giăng sẵn chiếc bẫy. Ngay khi đường chuyền xuất hiện, cả khối đội hình đồng loạt tăng tốc, sai lầm của Pháp gần như là điều không thể tránh khỏi. Đó chính là sức mạnh của counter-pressing. Rất nhiều người vẫn nghĩ pressing chỉ nhằm cướp bóng. Thực tế, mục tiêu lớn hơn là cướp bóng ở đúng vị trí. Nếu giành lại bóng ngay gần vòng cấm đối phương, đội tấn công sẽ không cần mất nhiều thời gian triển khai. Khoảng cách đến khung thành ngắn hơn. Đội hình đối thủ cũng chưa kịp ổn định. Tây Ban Nha hiểu rất rõ nguyên lý ấy. Và họ thực hiện gần như hoàn hảo. Trong khi đó, đội tuyển Pháp liên tục rơi vào trạng thái phải lùi sâu để sửa sai. Mỗi lần mất bóng, Mbappé và Dembélé đều phải chạy về rất xa. Olise cũng không còn đủ thể lực để duy trì sự sáng tạo như đầu trận. Khoảng cách giữa hàng tiền đạo và tuyến tiền vệ ngày càng lớn. Đó là dấu hiệu cho thấy hệ thống đã bắt đầu mất cân bằng.
Một đội bóng khi phải liên tục đuổi theo trái bóng sẽ rất khó tạo ra những pha phối hợp mạch lạc. Một điểm nổi bật khác là khả năng khai thác half space của Tây Ban Nha. Họ không cố sự phỗ xuyên phá trực diện qua trung lộ, cũng không phụ thuộc hoàn toàn vào các pha xuống biên. Thay vào đó, các cầu thủ liên tục xuất hiện ở khoảng không vệ và hậu vệ biên. Đó là khu vực khiến hàng phòng ngự luôn gặp khó khăn trong việc phân chia trách nhiệm. Nếu trung vệ bước lên, khoảng trống phía sau sẽ lộ ra. Nếu hậu vệ biên bó vào, cầu thủ chạy cánh sẽ có khoảng trống. Đó là bài toán mà Tây Ban Nha buộc Pháp phải đối mặt trong suốt trận đấu. Một chi tiết chiến thuật rất đáng chú ý là cách Lamine Yamal di chuyển. Cầu thủ trẻ này không đứng cố định ở cánh phải. Cậu thường xuyên bó vào trung lộ, kéo hậu vệ theo mình. Ngay lập tức, hậu vệ biên Tây Ban Nha dâng cao chiếm lĩnh khoảng trống bên ngoài. Hai chuyển động diễn ra gần như cùng lúc. Đó không phải cảm hứng cá nhân. Đó là bài tập chiến thuật đã được luyện tập rất nhiều lần. Ở chiều ngược lại, hàng thủ Tây Ban Nha luôn duy trì trạng thái sẵn sàng. Ngay cả khi dâng cao tấn công, Rodri vẫn ở lại phía sau cùng hai trung vệ. Tam giác phòng ngự ấy giúp họ kiểm soát hoàn toàn nguy cơ phản công. Đây là khái niệm mà bóng đá hiện đại gọi là rest defense. Không phải chờ đến khi mất bóng mới phòng ngự, mà chuẩn bị sẵn cấu trúc phòng ngự ngay trong lúc tấn công. Đó là lý do những pha phản công sở trường của Mbappé gần như không có đất diễn. Theo góc nhìn chiến thuật của Skyview Football, điểm khác biệt lớn nhất giữa hai đội không nằm ở chất lượng cầu thủ, nó nằm ở khả năng đồng bộ của cả hệ thống. Khi Tây Ban Nha pressing, cả 10 cầu thủ ngoài thủ môn cùng di chuyển. Khi thu hồi bóng, cả đội cùng mở rộng đội hình. Khi mất bóng, tất cả cùng thu hẹp khoảng cách. Không có những khoảng trống lớn, không có sự đứt gãy giữa các tuyến. Đó là dấu hiệu của một tập thể đã đạt đến độ ăn ý rất cao. Có lẽ điều đáng sợ nhất không phải việc Tây Ban Nha đánh bại Pháp. Điều đáng sợ là họ khiến một trong những hàng công mạnh nhất World Cup 2026 không thể chơi đúng với bản sắc của mình. Họ không chỉ thắng về tỷ số, họ thắng về cấu trúc, thắng về tư duy chiến thuật. Và thắng cả trong cuộc đấu tâm lý kéo dài suốt 90 phút. Nhưng liệu màn trình diễn ấy đã đủ để khẳng định Tây Ban Nha là ứng viên số 1 cho chức vô địch? Liệu hệ thống chiến thuật gần như hoàn hảo này có tiếp tục đứng vững trước Anh hoặc Argentina ở trận chung kết? Trong phần cuối cùng, Skyview Football sẽ phân tích dữ liệu chuyên sâu, đánh giá khả năng đăng quang của Tây Ban Nha, đồng thời đưa ra dự đoán về trận chung kết World Cup 2026 từ góc nhìn chiến thuật và thống kê. Phần bú, Tây Ban Nha đã định nghĩa lại nghệ thuật phòng ngự và họ đang đứng trước cơ hội lịch sử. Sau 90 phút tại Dallas, điều động lại không phải chỉ là tấm vé vào chung kết của Tây Ban Nha. Điều đáng nhớ hơn là cách họ khiến cả thế giới phải nhìn bóng đá hiện đại bằng một góc nhìn khác. Một đội bóng không cần tạo ra quá nhiều cơ hội, không cần dứt điểm áp đảo, không cần kiểm soát bóng tuyệt đối, nhưng vẫn làm chủ hoàn toàn trận đấu. Đó mới là đỉnh cao của chiến thuật. Rất nhiều người sẽ nhìn vào tỷ số và cho rằng Pháp đơn giản là chơi không tốt, nhưng nếu chỉ dừng lại ở kết luận đó, chúng ta sẽ bỏ lỡ giá trị lớn nhất của trận bán kết này. Bởi thất bại của Les Bleus không xuất phát từ phong độ cá nhân. Họ thất bại vì hệ thống chiến thuật của họ bị vô hiệu hóa ngay từ nền móng. Khi tuyến giữa không còn kết nối với hàng công, khi các cầu thủ chạy cánh không còn khoảng trống để bứt tốc, khi những đường chuyền xuyên tuyến liên tục bị cắt đứt, toàn bộ cỗ máy tấn công cũng lập tức mất đi sức sống. Nhìn lại toàn bộ hành trình World Cup 2026, chúng ta có thể thấy Tây Ban Nha không thắng nhờ may mắn. Họ xây dựng thành công bằng sự ổn định trong cách tổ chức đội hình, ổn định trong khoảng cách giữa các tuyến, ổn định trong cường độ gây áp lực, và đặc biệt là sự ổn định về tư duy chiến thuật. Đó là phẩm chất thường chỉ xuất hiện ở những nhà vô địch. Một điểm rất đáng chú ý là khả năng thích nghi của Luis de la Fuente. Trong nhiều năm, bóng đá Tây Ban Nha thường bị gắn với hình ảnh kiểm soát bóng tuyệt đối. Nhưng tại World Cup lần này, La Roja cho thấy họ không còn bị ràng buộc bởi một triết lý duy nhất. Khi cần kiểm soát, họ sẵn sàng giữ bóng. Khi cần pressing, họ dâng đội hình rất quyết liệt. Khi cần phòng ngự, họ thu hẹp không gian với tốc độ đáng kinh ngạc. Đó là phiên bản trưởng thành nhất của bóng đá Tây Ban Nha trong nhiều năm trở lại đây.
Nếu nhìn dưới góc độ dữ liệu chiến thuật, chiến thắng này cũng phản ánh một xu hướng rất rõ của bóng đá hiện đại. Những đội bóng thành công nhất không còn là những đội kiểm soát bóng nhiều nhất. Họ là những đội kiểm soát được không gian, kiểm soát được thời điểm và kiểm soát được nhịp độ của trận đấu. Ba yếu tố ấy tạo nên nền tảng của mọi hệ thống chiến thuật hiện đại. GIS Mapping. Đó cũng là lý do các huấn luyện viên hàng đầu ngày nay không chỉ nghiên cứu video trận đấu. Họ còn sử dụng dữ liệu theo dõi vị trí cầu thủ, bản đồ nhiệt, mật độ di chuyển, khoảng cách giữa các tuyến, tốc độ thu hẹp không gian và hàng trăm chỉ số khác để mô phỏng cách một đội bóng vận hành trong từng giây của trận đấu. Bóng đá hiện đại không thay thế cảm xúc bằng dữ liệu. Dữ liệu giúp cảm xúc được tạo ra đúng thời điểm. Chiến thắng trước Pháp cũng gửi đi một thông điệp rất mạnh. Không có hàng công nào là không thể bị khóa, không có siêu sao nào có thể tỏa sáng nếu phía sau họ không còn một hệ thống hỗ trợ hiệu quả. Mbappé vẫn là một trong những cầu thủ nguy hiểm nhất thế giới. Dembélé vẫn sở hữu tốc độ và kỹ thuật hàng đầu. Olise vẫn là một trong những chân truyền sáng tạo nhất giải đấu. Nhưng khi các mắt xích không còn kết nối với nhau, từng cá nhân đều trở nên đơn độc. Đó là chiến thắng của tập thể trước những ngôi sao. Vậy Tây Ban Nha có phải ứng viên số 1 cho chức vô địch? Theo góc nhìn của Skyview Football, câu trả lời là có. Không chỉ vì họ đánh bại Pháp, mà vì họ thắng bằng một hệ thống có tính lặp lại rất cao. Một hệ thống không phụ thuộc vào khoảnh khắc thiên tài của một cá nhân. Một hệ thống có thể duy trì sự ổn định trước nhiều phong cách đối thủ khác nhau. Đó là yếu tố quan trọng nhất của một nhà vô địch. Tuy nhiên, trận chung kết sẽ là một thử thách hoàn toàn khác. Nếu đối thủ là Anh, Tây Ban Nha sẽ phải đối mặt với một đội bóng có khả năng chuyển đổi trạng thái rất nhanh và tổ chức phòng ngự cực kỳ kỷ luật. Nếu đối thủ là Argentina, đó sẽ là cuộc đấu trí giữa hai hệ thống có khả năng kiểm soát nhịp độ hàng đầu thế giới, nơi chỉ một khoảnh khắc của Lionel Messi cũng đủ thay đổi lịch sử. Bất kể đối thủ là ai, Tây Ban Nha cũng sẽ không còn yếu tố bất ngờ. Họ sẽ trở thành mục tiêu mà mọi đội bóng đều muốn đánh bại. Nhưng nếu tiếp tục duy trì cường độ pressing, sự kỷ luật trong khối đội hình và khả năng kiểm soát không gian như trước đội tuyển Pháp, La Roja hoàn toàn có cơ sở để tin vào chức vô địch thế giới. Đây không chỉ là một đội bóng sở hữu kỹ thuật, đây là tập thể biết cách chiến thắng bằng tư duy chiến thuật. Và đó là điều làm nên sự khác biệt lớn nhất. World Cup 2026 đang đi đến chương cuối cùng, nhưng những gì Tây Ban Nha thể hiện sẽ còn được giới chuyên môn phân tích trong nhiều năm tới. Đó là bài học về phòng ngự không bóng, là bài học về tính tổ chức, là minh chứng rằng trong bóng đá hiện đại, khoảng trống mới là tài sản quý giá nhất. Đội kiểm soát được khoảng trống sẽ kiểm soát được trận đấu. Đội kiểm soát được trận đấu sẽ tiến gần hơn đến chiếc cúp vàng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi hết chương trình phân tích của Skyview Football. Nếu yêu thích những nội dung phân tích chuyên sâu dựa trên dữ liệu chiến thuật và góc nhìn của bóng đá hiện đại, hãy đăng ký Skyview Football. Bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất trong hành trình World Cup 2026. Và bây giờ, xin được gửi tới quý vị câu hỏi cuối cùng. Theo bạn, chiến thắng của Tây Ban Nha trước Pháp là kết quả của một màn trình diễn xuất sắc trong ngày thi đấu, hay đó là dấu hiệu cho thấy La Roja đã thực sự trở thành đội tuyển hoàn thiện nhất World Cup 2026? Hãy để lại nhận định của mình ở phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo của Skyview Football.